Ông bà ta có một câu nói mình nghĩ rất là hay, đó là rảnh rỗi xin nông nổi. Mình không biết là ông bà nói hay là các bạn trẻ ngày xưa nói hay là các bạn trẻ Gen Z bây giờ nói. Khi mà chúng ta rảnh rỗi thì chúng ta hay làm những cái điều nông nổi và chúng ta hay có những phát ngôn đi vào lòng người, và cũng có những phát ngôn có thể là không đi vào lòng người và gây nên một làn sóng phản đối, một làn sóng phẫn nộ hoặc là một làn sóng tranh luận nào đó. Mới đây thì Loris Reggiani, đây là một tay đua người Ý, tham gia MotoGP là 158 chặng trong giai đoạn từ 1980 cho đến 1995. Đây là tay đua thì mình không rõ lắm, nhưng mà sau khi mà tham khảo Wikipedia thì trong những năm thi đấu của mình thì tay đua này đã xuất phát là 158 chặng GP, trong đó có 8 chiến thắng, 41 lần đứng ở trên bục podium và 5 lần giành pole, có 8 lần fastest lap và giành được tổng cộng là 974 điểm. Ông thi đấu ở thể thức 125, 350 rồi 250, rồi sau đó là 500 phân khối, rồi tiếp tục quay về với 250, rồi tiếp tục quay trở lại với 500 phân khối, thi đấu cho rất nhiều hãng xe như là Bimota, Manarelli, MBA, Suzuki, Kawasaki, Aprilia, Yamaha, Honda. Những hãng sản xuất lớn đều qua tay của Loris Reggiani. Nhưng mà không biết là tại vì mình giải nghệ lâu rồi, hoặc là không biết là mình nghĩ hậu thế đã quên mình rồi, cho nên mới đây là Loris Reggiani đã đăng đàn phỏng vấn và nói là Marc Marquez nên xin lỗi Valentino Rossi sau biến cố xảy ra ở mùa 2015. Mối quan hệ kỳ phùng địch thủ giữa Rossi và Marquez, giữa Marquez và Rossi thì rất nhiều anh em theo dõi MotoGP đều đã biết rồi. Rossi là idol của thế hệ 7X, 8X và 9X đời đầu, trong khi đó Marquez là thế hệ 9X đời giữa, đời sau, rồi thế hệ 2X, rồi thế hệ 2010. Nên là có cái sự tiếp chuyển và qua đó tạo nên cái sự va chạm giữa hai tay đua này ở trên sân đua, và kéo theo đó là fan hâm mộ của hai tay đua này ở ngoài sân đua. Khi mà Rossi bước vào giai đoạn hoàng hôn của sự nghiệp thì cũng là lúc Marc Marquez bước vào giai đoạn huy hoàng. Giả sử nếu hai tay đua này đều ở giai đoạn đỉnh cao và thi đấu cùng nhau thi đấu cạnh tranh với nhau thì chúng ta chắc chắn là sẽ có nhiều màn tranh đấu rất là hấp dẫn. Nhưng mà nhiều người đôi khi so sánh giữa Rossi và Marquez kiểu như là Rossi ngon hơn Marquez, rồi Marquez ngon hơn Rossi, nhưng mà đại khái thì mình thấy là hai thế hệ hoàn toàn khác nhau, hai cách chạy hoàn toàn khác nhau. Rossi giống như là con tắc kè hoa thay đổi để mà thích ứng với lớp trẻ, trong khi đó thì Marquez với tài năng thuần bẩm sinh thì đã tạo nên một làn sóng mới trong cộng đồng MotoGP. Ai cũng đóng góp rất lớn cho MotoGP như ngày nay. Cho nên là sự va chạm giữa hai tay đua này là điều hoàn toàn tất yếu, và đỉnh điểm là ở chặng Sepang 2015. Mùa giải 2015 như anh em cũng đã biết là mùa giải mà Rossi sau thời gian đau khổ ở Ducati đã quay về với Yamaha vào năm 2013, rồi sau đó lấy lại phong độ 2014, rồi bắt nhịp với chức vô địch vào 2015. Nhưng mà lúc này Lorenzo cũng đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Và trong suốt mùa giải 2015 như thế thì đã xảy ra rất là nhiều va chạm giữa Rossi và Marquez, từ chặng Hà Lan rồi qua đó đến chặng Úc, rồi những lời tuyên bố của hai bên, rồi nói qua nói về Rossi cáo buộc Marquez đã này kia kia nọ, rồi đỉnh điểm là chặng Sepang khi mà Marquez đã cố gắng kèn cửa rồi tạt đầu, rồi hai bên cứ đổi vị trí liên tục như thế, tạo điều kiện cho Dani Pedrosa và Lorenzo về đích trước. Sau những màn tạt đầu rồi ép này kia thì Rossi va chạm với Marquez và quyết định là coi như là rất là
bất lợi cho Rossi, đó là ban tổ chức đã buộc Rossi phải xuất phát ở cuối đoạn đua ở Valencia, và cuối cùng thì dù cố gắng hết sức, Rossi cũng chỉ về ở vị trí thứ tư và qua đó mất chức vô địch vào tay Jorge Lorenzo. Theo lời của Loris Reggiani thì Marc Marquez đã nợ Rossi một lời xin lỗi và nợ fan hâm mộ MotoGP một lời xin lỗi, cũng như là nợ cộng đồng motorcycling một lời xin lỗi. Dù 10 năm đã trôi qua, dù nhiều thứ đã nguôi ngoai, nhưng mà bây giờ fan hâm mộ của Ý vẫn cảm thấy Rossi mất chức vô địch mùa 2015 là một điều hết sức oan ức và tức tưởi. Và nguyên nhân chính là đến từ những cái pha thi đấu không nhất quán của Marquez trong mùa giải đó. Marquez kiểu như là cố tình cản đường Rossi giành chức vô địch thứ 10. Thực sự thì theo lời của Loris Reggiani thì hình ảnh của Marc Marquez đã bị ảnh hưởng rất là nhiều sau vụ va chạm với Rossi. Lúc đó thì Marquez thì cũng là mới nổi thôi, 2013, 2014. Nhưng mà Rossi kiểu như là thần tượng của những thần tượng rồi, idol của những idol rồi, và có ảnh hưởng rất lớn ở MotoGP, nên kéo theo đó là nguyên một đoàn quân màu vàng và chuyển sang ủng hộ Rossi và gây áp lực lên Marc Marquez. Marc Marquez trong những mùa giải sau 2015 đó cũng đã có những động thái để mà coi như là hòa giải đi, nhưng mà Rossi vẫn không chấp nhận. Một số lần thì hai tay đua bắt tay nhau, chẳng hạn như là điển hình là 2016 ở Barcelona. Nhưng mà sau đó thì hai tay đua này vẫn tiếp tục va chạm với nhau, điển hình như là vụ Argentina 2018 và những cái va chạm linh ta linh tinh khác nữa, làm cho mọi thứ không bao giờ có thể là quay trở về như là lúc Marc Marquez mới lên MotoGP. Marquez cũng đã từng thần tượng Rossi rất là nhiều, nhưng mà cách hành xử hoặc là tương tác giữa hai người không còn được tốt đẹp khi mà Marc Marquez bắt đầu thiết lập vị thế của mình. Rossi cũng nhiều lần phỏng vấn sau khi mà giải nghệ nha, nhiều lần phỏng vấn cũng đã cáo buộc những gì đã thực sự diễn ra với Marc Marquez trong suốt mùa giải 2015 như thế. Mình nhớ có một cái video phỏng vấn nào đó nói kiểu như là Marc Marquez đã ủ mưu, đã nỗ lực để mà làm cho Rossi mất chức vô địch vào mùa giải 2015 như thế. Bây giờ thì Rossi đã giải nghệ rồi, đã về trồng rau nuôi cá và đua xe 4 bánh rồi. Còn Marc Marquez vẫn đang tiếp tục chinh phục những kỷ lục của Rossi, phá vỡ kỷ lục của Rossi. Và trong tương lai thì nếu mà tiếp tục một cách bình thường như thế thì rất có thể anh sẽ phá vỡ luôn kỷ lục của Giacomo Agostini để trở thành tay đua vĩ đại nhất mọi thời đại. Kỷ lục của Rossi chắc chắn sẽ bị phá vỡ bởi Marc Marquez. Nhưng mà dù sao đi nữa thì mối quan hệ giữa hai người này vẫn là cơm chẳng lành, canh chẳng ngọt và kiểu như là không đội trời chung. Anh em thấy nhận định của Loris Reggiani về việc Marc Marquez buộc phải xin lỗi Rossi và cộng đồng MotoGP có chuẩn hay không thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Cảm ơn anh em đã xem video này và đừng quên là hãy nhấn nút đăng ký để theo dõi những video mới nhất của mình. Bye bye!